Đi vào lấy đi. Vào lấy và đứng kia bảo mẹ đưa cho. Nhà em Phúc đang làm việc vất vả này. Cái giấy túi bóng ấy con rửa làm gì con? Đây là một thằng lười. Nhảy ở trong đồ sắt mũi. Đồ chơi. Phúc giới thiệu cho Phúc nhảy được những cái gì? Đấy là một cái đầu tiên là cái xì hơi. Tiếp tục. Một cái co, một cái câu cá bị mất, một cái viên vi. Đây là cái cuốn băng tan. Một cuốn băng tan. Đâu cái coi đâu? Quả bóng à? Vâng. Đâu giới theo lại nào? Cái băng tan. Băng tan đúng rồi. Một. Cái chi hơi. Rồi. Cái coi, quả bóng, cái con cá. Rồi. Hát một bài nào. Mẹ đi vắng nào. Mẹ đi vắng, con ao cây là bà đi à, con cầu cây đà con hát, con cầu cây đà con hát, hát cho mẹ về với con, hát cho mẹ về với con. 100 điểm.